Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đang yêu nhau say đắm, xóa tan tin đồn ngoại tình. Việc anh chính là người chủ trì hôn lễ của họ được tiết lộ, gây nên sự ghen tị lan rộng. Chồng của bạn thân tôi đã vội vã về nhà chăm sóc người vợ đang sốt của cô ấy vào thời điểm quan trọng. Phùng Thiệu Phong và vợ đã dùng sự ngọt ngào của mình để xóa tan tin đồn. Sự trả thù của một người họ hàng xa thật đau lòng, trong khi thành công trong sự nghiệp của một người chị gái lại hoàn toàn trái ngược với những thành công trong tình yêu và hôn nhân của cô ấy. Những câu chuyện có thật này cho bạn thấy, cuộc sống thú vị hơn nhiều so với kịch bản. Chồng của bạn thân tôi đi công tác cả năm trời, và chúng tôi luôn phàn nàn về việc cô ấy phải chăm sóc con cái một mình vất vả như thế nào. Một ngày nọ, khi cô ấy lên cơn sốt dữ dội, chồng cô ấy đã vội vã về nhà giữa đêm để chăm sóc cô ấy, thậm chí còn bỏ cả công việc để đưa cô ấy đến phòng cấp cứu. Mặc dù bình thường anh ấy rất kín đáo, nhưng trong những khoảnh khắc quan trọng, anh ấy lại vô cùng cởi mở và chân thành. Sau bao nhiêu năm hoạt động trong ngành giải trí, cuối cùng tôi cũng được chứng kiến một bộ phim phá tan tin đồn tầm cỡ sách giáo khoa. Một ngày sau khi tin đồn ngoại tình của Phùng Thiệu Phong nổ ra, cặp đôi tay trong tay, hôn nhau trước ống kính. Điều kỳ quặc nhất là trong đám cưới, họ lại mời cả paparazzi cũ đến làm MC. Động thái này khiến người xem hoàn toàn hoang mang. Tôi có một người họ hàng xa không chỉ lừa dối cô ấy mà còn tham gia vào việc chuyển nhượng tài sản. Sau khi ly hôn, cô ấy tái hôn và có một cậu con trai to béo. Tuy nhiên, khi đứa trẻ được 3 tuổi, cậu bé được chẩn đoán mắc bệnh bạch cầu. Người vợ thứ hai của cậu ta đã bỏ trốn cùng số tiền đó. Cậu ta cũng mất hết tiền bạc trong kinh doanh sau khi bị lừa. Giờ đây, cậu ta dành cả ngày trên WeChat Moment, giả vờ đáng thương và cầu xin sự giúp đỡ. Chị gái tôi có một công việc ổn định ở tuổi 25, chức vụ chuyên môn của cô ấy tăng vọt ở tuổi 28, và cô ấy trở thành một nhân vật hàng đầu trong lĩnh vực của mình ở tuổi 32. Ở tuổi 26, bố mẹ cô ấy là những người duy nhất thúc giục cô ấy kết hôn vào dịp Tết Nguyên đán. Ở tuổi 30, tất cả các dì, các chú của cô ấy bắt đầu kiểm tra hộ khẩu của cô ấy. Ở tuổi 34, ngay cả những người họ hàng xa của cô cũng cố gắng sắp xếp một cuộc hôn nhân. Đến Tết Nguyên đán năm cô 37 tuổi, các bảo mối đã xếp hàng từ tháng Chạp đến Tết Nguyên Tiêu. Cảnh tượng này khiến tôi hiểu tại sao các biên tập viên lại được ưa chuộng trên thị trường hôn nhân đến vậy. Phùng Thiệu Phong và vợ ngọt ngào như cặp song sinh dính liền, và những kẻ gây rối kia thật sự quá chán. Cặp đôi đã ngọt ngào như vậy rồi, vậy mà họ lại còn bịa ra một câu chuyện xến xúa. Chính chú rể làm MC cho đám cưới, và nó còn ngọt ngào hơn cả phim thần tượng chiếu lúc 8 giờ. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng ngọt ngào như trong truyện cổ tích, nhưng họ đã chia tay vì những khác biệt về giá trị sống. Giờ đây, cô ấy tập trung vào sự nghiệp, đạt được những thành công đáng kể, trong khi anh ấy công khai hẹn hò với tình mới kém anh 19 tuổi. Cư dân mạng gọi anh là Triệu Lệ Dĩnh kín tiếng. Tình yêu khó đoán, nhưng cả hai đều mong muốn điều tốt đẹp nhất. Trong khi khán giả than thở về sự khác biệt của họ cũng nên hiểu rằng hôn nhân chỉ là một vở kịch, sau khi nó kết thúc, ý nghĩa thực sự duy nhất nằm ở việc sống một cuộc sống viên mãn. Nội dung được tạo bởi AI, hữu ích. Gần đây, làng giải trí đang xôn xao. Việc Phùng Thiệu Phong công khai mối quan hệ mới khiến ai cũng phải mỉm cười. Nhớ lại những ngày tháng ngọt ngào anh và Triệu Lệ Dĩnh đã có, ai mà ngờ được hai người này lại xa cách nhau như thế này. Hãy cùng trò chuyện và suy ngẫm xem chuyện gì đã xảy ra nhé. Quá khứ của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng ngọt ngào như mật ong. Bạn còn nhớ năm ngoái, vào sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy đã đăng một bức ảnh lên Weibo ngọt ngào như chuyện cổ tích không? Người hâm mộ vô cùng phấn khích, lúc đó, ai cũng nghĩ hai người này đang hẹn hò. Suy cho cùng, họ có rất nhiều phản ứng hóa học cả trong lẫn ngoài màn ảnh. Tôi nhớ mình đã thật đáng tiếc khi hai người này là một cặp trời sinh. Ai mà ngờ được chỉ trong vòng 2 năm, họ lại đột ngột tuyên bố chia tay. Có người nói lý tưởng của họ khác nhau, một người muốn có vợ con, còn người kia thì bị sự nghiệp chi phối. Chẳng trách họ không thể tiếp tục. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình giàu có. Là con một lớn lên ở Thượng Hải, anh được biết đến là một thế hệ nhà giàu thứ hai trong giới giải trí, giàu có, quyền lực, cao giáo và đẹp trai. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh đã vươn lên từ vùng nông thôn Hà Bắc, xuất thân từ một gia đình bình dân.
Dù tính cách và xuất thân rất khác nhau, hai người vẫn đến với nhau. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp, trong khi Phùng Thiệu Phong công khai theo đuổi tình yêu mới. Chuyện ly hôn này ai cũng biết, 4 năm đã trôi qua như một cái chớp mắt. Lần này, mọi chuyện khá hoành tráng. Anh ấy tức giận đến mức đưa Chu Lâm Giai, người kém anh 19 tuổi, đi mua sắm. Ai cũng biết, anh ấy không hề giấu giếm, mà cứ thế công khai. Hôm đó, tại một trung tâm thương mại ở Bắc Kinh, người qua đường có thể nhìn thấy Phùng Thiệu Phong, đầu đội mũ và đeo kính râm. Cô gái bên cạnh anh trông thật nổi bật, tay trong tay xách túi Louis Vuitton. Ngay khi tin tức được lan truyền, có người nói đây là mối quan hệ công khai, cứ như thể sắp chia tay vậy. Thành thật mà nói, cô gái tên là Chu Lâm Giai, cô ấy mới 24 tuổi và đang là sinh viên Đại học Truyền thông Trung Quốc. Bạn nói khoảng cách tuổi tác khá rõ ràng, 19 tuổi, nhưng nhìn cách họ đi mua sắm, trông họ chẳng khác gì một cặp đôi bình thường. Thực tế, ngay từ tháng 11 năm ngoái, người qua đường đã chụp được ảnh họ đang ăn tối tại một quán ăn khuya. So sánh, hơn nữa, vào tháng 6 năm nay, Lý Á Bằng và Chu Lâm Giai đã tham dự một bữa tiệc tối, và họ khá thân thiết. Lúc đó, họ như thể đã công khai mối quan hệ. Cư dân mạng cho biết mối quan hệ của họ đã không còn bí mật từ lâu, nhưng lần này lại công khai hơn. Phản ứng của cư dân mạng, liệu cô ấy có phải là Triệu Lệ Dĩnh kín tiếng? Bạn biết đấy, phản ứng của cư dân mạng về chuyện này khá thú vị. Có người nói Phùng Thiệu Phong đã phá hủy hoàn toàn mảnh tôn nghiêm cuối cùng của Triệu Lệ Dĩnh. Suy cho cùng, cả hai đã giữ kín tiếng kể từ khi chia tay, dành thời gian cho các con, thăm hỏi nhau trên phim trường và gặp gỡ nhau vào những thời điểm khác nhau. Nhưng ngay khi mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong được công bố, Triệu Lệ Dĩnh vẫn bị bủa vây bởi tin đồn. Cư dân mạng cho biết, điều thú vị hơn nữa là có người còn nói rằng Chu Lâm Giai trông khá giống Triệu Lệ Dĩnh. Mắt to, mặt nhỏ, thoạt nhìn, cô ấy thực sự trông giống như phiên bản kín đáo của Triệu Lệ Dĩnh. Một số người nói đùa rằng Phùng Thiệu Phong đã thuê diễn viên đóng thế. Những người khác lại cho rằng ảnh riêng tư của cô gái này thực sự giống với Diệp Kha, bạn gái cũ của Huỳnh Hiểu Minh, với vẻ ngoài đậm chất công nghệ. Nhìn kìa, gu thẩm mỹ của cô ấy khá giống với Huỳnh Hiểu Minh. Cả hai đều thích mẫu phụ nữ, nóng bỏng. Câu chuyện họ gặp gỡ và đến với nhau khá lãng mạn. Nói về việc hai người đến với nhau, họ gặp nhau khi quay phim Khóa Thanh Thu, một người đóng vai chính, người kia đóng vai phụ. Họ đã làm việc cùng nhau thêm nhiều lần nữa cho đến khi bắt đầu quay Tây Du Ký, Nữ Quốc, nơi họ tương tác nhiều hơn cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời. Thành thật mà nói, hồi đó, trong ngành, có tin đồn rằng mối quan hệ của họ khá bất thường. Cho đến năm 2018, vào đúng ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, cô đã đăng một thông báo chính thức lên Weibo, khiến cộng đồng mạng xôn xao. Sau khi những bức ảnh được đăng tải, chúng đã trở thành xu hướng thịnh hành. Ai cũng nghĩ họ sắp kết hôn, ai ngờ, tình cảm mặn nồng chẳng kéo dài được bao lâu, khi họ chính thức tuyên bố ly hôn vào năm 2021. Một số người cho rằng có thể là do sự khác biệt về quan điểm, một người coi trọng gia đình, người kia tập trung vào sự nghiệp. Phùng Thiệu Phong, đến từ Thượng Hải, xuất thân từ một gia đình giàu có và được biết đến trong giới giải trí là thế hệ thứ hai giàu có. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ một vùng nông thôn ở Hà Bắc, có xuất thân giản dị và những giá trị chân thành. Cuối cùng, họ không thể tiếp tục phát triển song song sự nghiệp và tình yêu, không ai nợ ai điều gì. Bạn biết đấy, Triệu Vi, sau khi ly hôn, sự nghiệp của Lý Dĩnh đã nở rộ, giành được nhiều giải thưởng và góp mặt trong vô số bộ phim truyền hình. Hạnh phúc ngàn nhà, Gió thổi giữa hè, Điều 20 và các bộ phim truyền hình khác ngày càng được yêu thích. Cô vẫn giữ kín chuyện tình cảm. Gần đây, cô bị bắt gặp đang dùng bữa tối với đạo diễn Triệu Đức Ân, làm dấy lên nhiều đồn đoán trên mạng, nhưng cô phủ nhận mọi liên quan. Phùng Thiệu Phong thì khác, anh bị bắt gặp đang dùng bữa tối và mua sắm cùng Châu Lâm Giai, và trang cá nhân của họ tràn ngập những bức ảnh thân mật, thậm chí có cả ảnh riêng tư. Bất chấp khoảng cách tuổi tác đáng kể, một số người cho rằng lần này anh đã thực sự tỉnh ngộ và không còn giả vờ nữa. Mỗi khi mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong được hé lộ, mọi người lại thích hồi tưởng, nhớ lại những khoảnh khắc ngọt ngào mà anh và Triệu Lệ Dĩnh đã có với nhau.